Khuê Huân, Hoàng Tuấn Kiệt. Đến từ trường tiểu học Hướng Đạo. Các bạn biết không, cơ thể chúng ta giống như một ủy ban vũ trụ thu nhỏ luôn cần được khám phá. Để giúp mọi người hiểu rõ hơn về chức năng của từng bộ phận, nhóm em đã tạo ra dự án mô hình hệ tiêu hóa từ những đồ vật tái chế đơn giản. Điểm mới của mô hình này chính là sự kết hợp khéo léo của các vật phế liệu trong sinh hoạt. Chúng em đã tận dụng bìa cát tông để làm hình thân người và đặc biệt là tái sử dụng dây chuyền để làm đường ống dẫn thức ăn, để mô phỏng sự mềm dẻo của các cơ quan hệ tiêu hóa. Đầu tiên là khoang miệng, nơi thức ăn được nghiền nhỏ rồi đi qua thực quản nhờ các cử động co thắt để vào dạ dày. Đây là dạ dày, một chiếc túi kỳ diệu hình chữ G có sức chứa to lớn, nơi thức ăn được nhào trộn với dịch vị. Bên cạnh đó còn có gan và tuyến tụy. Tiếp theo là phần dài nhất, ruột non. Nhóm em đã cuộn các vật liệu lại để mô phỏng độ dài thực tế khoảng 6 mét, có nơi 90% chất dinh dưỡng thấm qua để nuôi cơ thể. Cuối cùng là ruột già, hấp thụ nước tạo thành phân, thải qua ra ngoài bằng hậu môn. Dự án này là một dụng cụ trực quan giúp chúng em